Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Tiếp nối diễn biến căng thẳng ở cuối tập trước, hư không bất ngờ chấn động, Phật quang chiếu rọi, hư ảnh ngọn Tu Di Sơn khổng lồ của Đại Lôi Âm Tự xé gió bay tới, mang theo hàng loạt hộ pháp, tôn giả, Bồ Tát và các vị La Hán uy nghiêm áp sát chiến trường. Trong khoảnh khắc nghẹt thở ấy, Quốc sư Duyên Khang cảm ứng được nguy cơ, ông không chút do dự, hạ sát thủ, một kiếm chém bay thủ cấp Thiền sư Chí Không của Đại Hùng Tự ngay trước khi Phật môn kịp can thiệp. Chứng kiến hư ảnh Tu Di Sơn đang bay tới, sau chúng Thiên Ma giáo trên đỉnh núi Đồng Thanh Thoá Mạ. Con lừa chọc, ngay cả Hòa thượng Vân Khuyết thấy đồng môn gọi lão Như Lai là lừa chọc cũng nhắm mắt hùa theo chửi một tiếng. Dù sao hiện tại hắn cũng là người của Thiên Ma giáo, mặc kệ thân phận hòa thượng của mình. Hư ảnh Tu Di Sơn bay đến bầu trời đỉnh núi, từng vị hộ pháp, tôn giả, Bồ Tát, La Hán trên cao dồn dập nhìn xuống, cùng nhau lạnh lùng quát: nghiệp chướng ma đạo. Nghe vậy, hữu hộ pháp sứ hai tay chống nạnh, ngửa mặt lên trời cười gằn: đám lừa chọc các ngươi có ngon thì đừng đi, lão nương có thể mắng các ngươi 3 ngày 3 đêm mà không trùng lập câu nào đâu. Sắc mặt Tần Mục lúc này vô cùng quái lạ, hắn thầm nghĩ hình như quan hệ giữa Thiên Thánh giáo ta và Đại Lôi Âm Tự hơi căng thẳng thì phải. Giữa bầu không khí nồng nặc mùi thuốc súng, lão Như Lai trên Tu Di Sơn lại không hề tức giận, trái lại còn ôn tồn dặn dò môn hạ: không cần để ý tới bọn họ, nếu đôi co với đám người này thì e là cãi nhau nửa năm cũng không xong. Trước đây cũng đã đánh mấy trăm năm, mắng mấy trăm năm rồi, không cần nóng lòng một chốc, chớp mắt cứ ngăn cản trận tranh đấu này lại đã. Chỉ ít phút sau, hư ảnh Tu Di Sơn đã trôi về phía chiến trường, lão Như Lai lớn tiếng nói: Quốc sư, các vị đạo hữu có thể nể mặt chút không? Quốc sư tạm tản đi kiếm ý, những người khác cũng tạm dừng trận chiến. Lúc bấy giờ, lão Như Lai trầm giọng lên tiếng: thiện tai, xin các vị đạo hữu dừng tay. Điền Chân Quân vừa bị quốc sư đánh cho hộc tiết canh, lão chủ động nói: lão Như Lai, ngươi định liên thủ với chúng ta diệt trừ kẻ này sao? Như Lai khẽ lắc đầu, Lý Tán Nhân lạnh giọng quát: chẳng lẽ Đại Lôi Âm Tự cũng giống như Thiên Ma giáo làm chó săn cho Duyên Khang Quốc sao? Lão Như Lai vẫn lắc đầu. Thấy vậy, cùng phu tử nghi vấn hỏi: lão đạo huynh, không nên thừa nước đục thả câu, có chuyện gì cứ nói thẳng. Lúc bấy giờ, Như Lai mới mỉm cười đáp: ta đến cảm hóa thiện duyên cho mấy vị. Nói rồi, lão quay qua phía quốc sư Duyên Khang, sau đó cất tiếng hỏi: không biết quốc sư có thể trả lại thiện duyên này cho lão tăng được không? Quốc sư Duyên Khang suy tư một lát rồi đáp: ta cũng xem như là nửa đệ tử của Đại Lôi Âm Tự, lý ra nên trả lại thiện duyên này. Tuy nhiên, làm sao ta biết đây không phải là thảo hổ vê dưng? Như Lai kinh nghị nói: lão tăng để bọn họ quy y Đại Lôi Âm Tự, từ nay không hỏi chuyện thế giới phàm tục nữa. Quốc sư nghĩ thế nào? Quốc sư còn chưa kịp lên tiếng thì Như Lai đã quay qua nhóm người cùng phu tử rồi nghi vấn hỏi: mấy vị có nguyện ý bỏ xuống can qua mà quy y Phật môn hay không? Điền Chân Quân cười lạnh nói: quốc sư Duyên Khang tiêu diệt xong chúng ta, tất nhiên sẽ diệt đến Phật môn, chỉ bằng bây giờ ngươi liên thủ với chúng ta tiêu diệt hắn. Lão Như Lai nghiêm giọng đáp: mặc kệ quốc sư đối xử với Phật môn ta thế nào, nếu các ngươi nguyện ý bỏ xuống ân oán can qua, liền theo ta đi, nếu không muốn thì bần tăng cũng xin cáo lui. Đúng lúc này, Vệ Quốc Công xuất hiện bên cạnh quốc sư, trên ý ngút trời, thanh âm ông vang lên nói: thế nào, Như Lai cũng tới tham gia trò vui sao? Quốc sư, hay là chúng ta nhân tiện xử lý ông ta luôn? Quốc sư Duyên Khang giơ tay ngăn cản, nói: không nên lưỡng bại câu thương, lão Như Lai đến để hòa giải, đây là một chuyện tốt. Vệ Quốc Công buồn bực cảnh báo: thả bọn họ đi chính là thả cọp về rừng, quốc sư nghĩ kỹ. Quốc sư mỉm cười trấn an: lão Như Lai nói rồi, sau khi bọn họ quy y Phật môn liền không hỏi chuyện thế giới phàm tục nữa, ta tin lão Như Lai. Nghe vậy, Vệ Quốc Công trợn mắt nói: ngươi thật sự tin hắn? Trên đầu không lông, làm việc không tốn sức. Trên Tu Di Sơn, lão Như Lai mỉm cười hỏi lại nhóm phản loạn: quốc sư đã đồng ý hóa giải ân oán cùng phu tử, các ngươi thì sao? Biết không còn đường lui, nhóm cùng phu tử nhìn nhau rồi lặng lẽ gật đầu. Lão Như Lai hài lòng mời họ lên núi, nhưng khi họ chuẩn bị rời đi, quốc sư Duyên Khang đột nhiên chỉ tay về phía người đàn ông mang mặt nạ đồng rồi nói: Như Lai, hắn cần phải ở lại, hắn nhất định phải ở lại. Lão Như Lai thở dài đáp: vị thiện nam tử này, ngươi không có duyên với Phật môn ta. Nhóm cùng phu tử đánh phải xin lỗi người mặt nạ đồng rồi bay lên Tu Di Sơn. Thấy vậy, người đàn ông đeo mặt nạ đồng cười lớn nói: quốc sư, ngươi định xử trí ta thế nào hả? Quốc sư lạnh lùng đáp: ta bắt ngươi lại, áp giải ngươi vào kinh thành gặp hoàng đế. Người đàn ông kia cười quá dị nói: áp giải ta vào kinh gặp hoàng đế, vậy phải nhìn kiếm của quốc sư ngươi có đủ nhanh hay không rồi. Quốc sư, Giang Sơn của Linh gia sớm muộn cũng sẽ tổn hại trong tay ngươi. Dứt lời, hắn ta tự tay đập nát mặt nạ đồng cùng khuôn mặt thật của mình, tự sát ngay tại chỗ. Quốc sư Duyên Khang đứng yên không ngăn cản, vì ông hiểu sự ra đi này là cần thiết để giữ thể diện cho hoàng thất. Sau khi lão Như Lai cáo từ và mang theo các cao thủ rời đi, đám giáo chúng Thiên Ma giáo và các tăng nhân vẫn không quên chào hỏi nhau bằng những tiếng lừa chọc và nghiệp chướng ma đạo. Lão Như Lai nhìn thấy Tần Mục, bất ngờ chắp tay chào: sư huynh. Tần Mục cũng đáp lễ: sư huynh. Hành động này khiến toàn bộ Thiên Ma giáo và các cao tăng Đại Lôi Âm Tự sững sờ. Lão Như Lai sau đó giải thích với các đệ tử rằng Tần Mục chính là đương kim giáo chủ Thiên Ma giáo. Trên đường về, lão Như Lai cũng vạch trần mưu kế của quốc sư Duyên Khang cho nhóm cùng phu tử nghe. Ông khẳng định quốc sư thực sự bị thương nặng, nhưng cái bẫy hai con đường và phong thái tự tin của hắn đã khiến những lão quái vật đa nghi không dám ra tay. Đây chính là cái đáng sợ của kỳ tài ngút trời, 500 năm mới có một.
Ở một góc khác, Vệ Quốc Công vẫn không tin quốc sư bị thương thật và nghi ngờ ông thả hổ về rừng. Ông ta thậm chí còn khuyên quốc sư nên làm hoàng đế. Nghe một lời này, quốc sư Duyên Khang lộ sắc cơ. Ông khẳng định mình trung thành với hoàng đế tuyệt đối, sau đó bỏ đi tìm Tần Mục chữa thương. Nửa tháng sau, đoàn người quốc sư rốt cuộc cũng về đến kinh thành, khắp nơi treo cờ trắng và đèn lồng trắng báo tang. Trấn Bắc Vương Đinh Ẩn Phong đã mất, thực chất y chính là người đàn ông đeo mặt nạ đồng. Quốc sư Duyên Khang đau buồn nói, ta phải qua phủ Trấn Bắc Vương phúng viếng. Khi Tần Mục hỏi lý do Trấn Bắc Vương làm phản, quốc sư đáp, hắn không phải phản hoàng đế, hắn là vì Giang Sơn của Linh gia mà phản ta. Cũng trong lúc này ở hoàng cung, một màn bi hài đang diễn ra. Cố Ly Noãn liên tục nhận tin Tần Mục được thăng quan, lần đầu là thăng chức, lần hai là lên ngũ phẩm và lần ba là lên trung tán đại phu. Mỗi lần thái giám đến báo tin, Cố Ly Noãn lại vừa sợ hãi, vừa phải móc tiền dúi cho thái giám một ít. Trong lòng lão không khỏi đau khổ vì sợ địa vị của Tần Mục sẽ sớm ngang hàng mình. Hoàng đế Duyên Phong sau khi trút giận lên Cố Ly Noãn về việc danh sách tử sĩ bị lộ, gây ra tổn thất nghiêm trọng, thì đã quay sang hỏi ý kiến về việc ban thưởng cho quốc sư. Cố Ly Noãn nhanh trí gợi ý ban thưởng mỹ nhân và tiền tài. Duyên Phong đế gật đầu đồng ý và không quên cảnh cáo Cố Ly Noãn không được trêu chọc Tần Mục nữa. Đến đây thì cũng hết tập 671 Thần Ký. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.